Alo, chào Vinh, xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ một cái món bánh nếp khoai tây nè, dẻo mềm, ở bên ngoài thì giòn giòn, rất là thơm luôn. Mình kết hợp ở bên trong là nhân đậu xanh béo béo bùi bùi. Bây giờ thì mời các bạn mình cùng xem video để biết cách làm luôn ha. Đầu tiên thì mình chuẩn bị 2 củ khoai tây ha. Các bạn gọt sạch phần vỏ, sau đó rửa sạch, mình sẽ cắt ra lát mỏng mỏng. Thì mình cắt khoanh vậy thì nấu nó sẽ nhanh, rồi để riêng qua bên cái nồi. Các bạn cắt thêm một củ nữa ha, mình dùng 2 củ này là khoảng 400g á. Mình cắt sẵn vậy thì mình nấu nó sẽ nhanh. Ngoài nấu thì các bạn cũng có thể hấp cũng được. Cho hết vào nồi rồi mình sẽ thêm nước vô. Tại vì cái phần nước này chút mình dùng luôn á. Nấu khoảng 15 phút đậy nắp đi cho nó nhanh chín. Sau 15 phút thì mình thấy khoai của mình nó sẽ chín nè. Khoai tây cũng nhanh mềm lắm tại vì mình cắt mỏng nè. Bây giờ nó chín rồi, các bạn sẽ vớt lên cho nó ráo nước rồi mình để qua bên cái thau. Cái phần khoai này nó đang còn nóng, các bạn nhanh tay để chút nữa mình tán luôn cho nó mịn ha. Tại vì nếu mà để nguội các bạn tán nó sẽ không có được mịn lắm. Khoai tây có rất là nhiều tinh bột và cho vào trong bột thì giúp cho bột nếp của mình nó dẻo mềm. Thì mình để qua ngày hôm sau bánh vẫn dẻo ngon chứ nó không có cứng. Tán cho nó thật là mịn ra luôn ha. Phần khoai vậy là được rồi nè, nó mịn và nó tơi. Mình sẽ dùng ở đây là 300g bột nếp, lượng bằng chén thì các bạn dùng là 2 chén ăn cơm á. Cho hết vào trong thau khoai tây luôn ha, trộn lên. Bánh này ngon lắm các bạn, nó dẻo dẻo và nó có tinh bột từ khoai tây đó, kết hợp vào trong bột nếp nữa nên là làm ra cái bánh nó thơm mà nó dẻo bùi bùi. Thêm vào đây khoảng 2 cho đến 3 muỗng canh đường, tùy các bạn thích ngọt nhiều hay ngọt ít Rồi bây giờ mình cũng trộn đều lên. Lúc này thì mình thấy bột vẫn còn nóng tại vì khoai nó đang nóng Còn đây là cái nước luộc khoai hồi nãy nè, mình sẽ cho vào đây khoảng 300ml nha, bằng với cái lượng bột mà mình dùng luôn. Thì tùy theo độ hút nước, cái bước này các bạn cũng có thể giảm hoặc là tăng cái lượng nước khoai. Mình cứ trộn đều, rồi sau đó thì mình nhồi. Nếu mà thấy nó có khô thì các bạn thêm chút xíu nước khoai nữa. Còn nếu mà nó hơi mềm thì các bạn thêm chút bột nếp. Cái lượng nước nó cũng dao động tùy theo bột cũ hoặc là mới và tùy theo cái độ hút nước của mỗi loại bột khác nhau. Và mình có ở đây 100g đậu xanh khô mình ngâm mềm sau đó nấu chín. Rồi bây giờ sẽ cho cái phần đậu xanh chín này vào trong chảo. Thêm vào trong đây 2 muỗng canh đường để mình xay nhân. Kết hợp với chút muối nữa ha. Xay từ từ với lửa nhỏ để cho đường nó tan ra. Nhân này nếu mà các bạn nấu đậu ở trên cái nồi mà nó hơi khô thì mình cứ cho đường và muối vô trộn luôn cũng được, không cần phải cho qua bên cái chảo đâu. Phần nhân vậy là được, nó sẽ hơi khô khô và nó thấm đường. Phần nhân cũng chín, bây giờ bắt đầu mình sẽ đeo vào bánh luôn. Mình sẽ lấy một cái viên bột khoảng gấp đôi cái viên nhân, mỗi một viên bột tùy theo thích cái bánh lớn hay nhỏ. Phủ chút xíu bột mì hoặc là bột nếp để cho ở bên ngoài nó không có bị dính tay nè. Bột mì thì nó giòn giòn. Rồi bây giờ mình sẽ lấy cái phần nhân cho vào giữa. Cái lượng nhân nó sẽ là 1 và lượng bột nó sẽ 2 ha. Thì bánh của mình nó vừa ăn. Túm đều, đừng có cho nó ló nhân ra. Các bạn túm cho nó kỹ một chút nữa mình ráng bánh lên nó không có bị lòi nhân. Rồi vo tròn lại. Mình làm xong hết rồi nè. Để cho cái bánh nó thơm hơn thì mình sẽ phủ lên trên cái mặt bánh một ít mè trắng. Mè còn sống nha, đừng có rang sẵn. Chút nữa mình nướng bánh lên là nó chín phần mè luôn. Nếu mà thấy bột có hơi khô thì các bạn thoa chút xíu nước để cho nó dễ bám mè, nó không có bị rớt ra. Mình thoa một ít ở hai bên vậy nè. Bây giờ bánh đã sẵn sàng, các bạn có thể đem chiên được rồi đó. Mình để mức lửa thấp thôi ha, cho bánh vô. Rồi một chút nữa thì mình hãy cho dầu vô sau. Cứ để cho cái mặt ở bên dưới nó nóng trước. Do đây là chảo chống dính nên không có cần phải cho dầu trước cũng được. Hoặc là các bạn cho dầu vô trước làm nóng chảo rồi hãy cho bánh cũng được nữa. Dầu thì mình không có cho nhiều. Mình cho một lớp mỏng ở bên dưới để mình nướng thôi. Chứ không phải là chiên. Mình làm cái kiểu rán áp chảo Đậy nắp để cho nó có hơi nó chín.
Khoảng chút xíu thì các bạn kiểm tra nha, 10 phút vậy đó, coi coi ở bên dưới nó vàng chưa, chứ không thôi là để lâu quá nó khét á. Mình để mức lửa thấp thì bánh của mình nó sẽ vàng đều và nó chín phần bột, chứ đừng có để lửa cao, để lửa cao là nó khét mà bột đó là nó chưa chín. Càng thấp thì càng tốt, và nhớ kiểm tra bánh rồi mình trở về. Cái bánh nó vàng luôn, nhìn rất là thích ha. Rồi bây giờ mình cũng để mình nướng tiếp một mặt nữa cho nó chín đều cái bánh, và nhớ đậy nắp để cho nó có hơi ha. Để mức lửa thấp thấp thôi, đừng có để lửa cao. Mỗi một cái chảo bánh mình nướng khoảng 20 phút á, hai mặt bánh. Các bạn lúc này sẽ thấy bột nó trong hơn và bánh nó sẽ dẻo, nó mềm ra đó là bánh nó mới chín. Hai mặt bột á là nó sẽ vàng và nó dậy cái mùi thơm lên rồi đó. Bột nó mềm thì nó hơi dính dính nè. Rồi trở bề nó một cái ha. Đó, bánh vàng ngon quá chừng rồi nè. Rồi bây giờ mình sẽ lấy bánh ra luôn, rồi cái nướng tiếp cái phần bánh còn lại. Có dầu á thì nó không có dính, và lấy ra các bạn xấp qua cho nó dựng đứng lên ha. Đừng có để cho nó đè lên nhau hoặc là để rời ra từng bánh, thì nó sẽ không có bị dính. Bánh nếp khoai tây lúc còn nóng á, thì nó sẽ hơi mềm mềm vậy nè. Các bạn chờ cho nó nguội đi, bắt đầu á, nó sẽ xè cái mặt bột lại, bánh nó sẽ ngon hơn, nó dẻo và nó dai. Mình làm nhân đậu xanh ngọt thì dễ ăn, ai cũng ăn được. Ngoài ra các bạn làm bằng nhân dừa cũng ngon nữa nè, hoặc là nhân đậu đỏ cũng ngon nữa. Đó, hấp dẫn quá chừng luôn. Nhân đậu xanh, bột dẻo mềm, thơm phức à. Bột làm kiểu này là bảo đảm luôn, bánh để 2-3 ngày cũng ngon, không có cứng. Ngon hơn so với các bạn làm bánh nếp, mà ngon hơn chè trôi nước nữa đó. Không có ngán dầu mỡ, tại vì bánh mình không có chiên á. Ăn nó dẻo dẻo mềm mềm, thích lắm. Nhà có trẻ nhỏ thì các bạn làm sẵn vậy nè. Mình thấy đứa trẻ nào cũng thích bánh rán hết trơn á, nhưng mà làm kiểu này không có ngán dầu mỡ, ăn cũng tốt hơn. Hôm nay á, thì mình chia sẻ một cái món bánh rây hay là bánh lá dứa của đặc sản Trà Vinh nha. Bánh rây nhân dừa, thơm phức, bột á, thì dẻo dẻo, ăn ở bên trong nó béo béo từ dừa nè. Đầu tiên á, là mình dùng ở đây 220g bột nếp, bên đây là khoảng 30g bột năng nha, vì hai loại mình dùng là 250g á. 250g dừa rám thì mình dùng ở đây khoảng gần trái dừa á, rám nhỏ nhỏ thôi. 120g đường cát, thêm chút muối vani nè, còn này là đậu phộng rang. 200ml nước lá dứa mình xay ra từ 10 cọng lá dứa tươi, và mình cho vào đây vài giọt màu thực phẩm cho nó đẹp á. Không thích á thì các bạn bỏ qua nha, mình dùng từ nước lá dứa không cũng ngon nữa. Rồi bây giờ sẽ cho bột vào trong thao, 3 muỗng canh bột năng, 220g bột nếp, thêm chút muối nè, trộn sơn cái nha, cho cái phần bột này á, nó hòa quyện lại với nhau á. Để chút nữa mình cho nước lá dứa vô nó dễ đều hơn. Nước lá dứa này 200ml, nhưng mà các bạn cho vô từ từ thôi, mình gót lần chút chút vậy đó. Vừa gót vô á, thì mình vừa trộn bột, tại vì á, cái lượng nước nó sẽ không có chính xác á, tùy theo cái bột mà các bạn dùng nữa, và bột cũ hay là bột mới nó cũng khác nhau. Mình cứ cho vô từ từ, đừng có cho ập vô một lần, bột nó cũng khó tan đều. Một chút nữa mình rây á, nó không có đều thì bánh nó không ngon. Bánh này á, cái tên là bánh rây, chủ yếu á, là phần bột mình sẽ rây cho nó đều, nó xốp và nó mịn mịn. Cho vô từ từ vậy nè. Phần nước lá dứa thì mình cứ cho vô, mình thấy bắt đầu bột á, nó tụ thành cục cục bự bự á. Bây giờ mình sẽ trộn cho nó đều. Trộn sau chút nữa mình sẽ rây lại á, mình mới biết được. Còn lại chút xíu nước lá dứa mình để qua một bên ha, bóp nó ra một cái. Bột các bạn á, mình thấy á, bắt đầu nó có những cái cục bự bự vậy nè, mình bóp ra mình cảm nhận á, cái độ ẩm á, từ bột là được à. Đây các bạn thấy phần bột của mình nó ẩm vậy nè, chứ nó không có quá khô đâu. Bây giờ mình sẽ dùng cái rây nó nha, rây cho phần bột này nó mịn. Bánh rây hay là bánh ống lá dứa thì cái phần bột mình làm nó cũng tương tự nhau đó, nhưng mà nó chỉ khác là một bánh nó là dùng bột nếp,
Còn một loại bánh đó là dùng bột gạo. Rây đều ra hết luôn ha. Có cái màu xanh của lá dứa nhìn nó cũng đẹp nè. Các bạn rây trước vậy nè, một chút nữa cái mình cho vào trong chảo á, mình rây trở lại một lần nữa thì bột nó dễ mịn lắm. Trong kênh mình có bán thêm các sản phẩm liên kết với Shopee á, thì mời các bạn bấm vào phần mô tả video có đường link á, chuyển qua Shopee, rồi các bạn muốn mua cái gì thì mình cứ bấm mình chọn mình mua thôi ha. Tất cả các sản phẩm bên Shopee là mình đều bán hết. Bột á, sau khi rây xong thì các bạn bóp vào trong tay á, mình thấy á, nó kết dính lại, nó tụ thành một cục vậy nè, là bột nó mới được. Rồi để phần bột ở đó đi ha. Bây giờ mình đi xào nhân. Cho hết phần dừa vào chảo. Thêm cái phần đường hồi nãy mình chuẩn bị nè. Đường này các bạn thích ít ngọt thì giảm lại một chút. Rồi thêm muối vô luôn. Mình sẽ xên nhân với lửa dừa nha, cho đường nó tan ra thì phần nhân của mình nó chín kỹ á. Mình để cả ngày bánh nó không có bị hôi mùi dừa, chứ các bạn đừng có xên lửa áp quá. Bây giờ đi giã cái phần đậu phộng. Các bạn đập ra cho nó hơi nát nát vậy đó, nó bể ra chút chút thôi, đừng có nát quá cũng không ngon nha. Khi mà mình cắn vào phần nhân á, nó có đậu phộng nó giòn giòn thì bánh ăn nó mới ngon. Còn mà nó nhuyễn quá thì mình ăn vào nó không có cái mùi đậu phộng. Xào phần nhân chút xíu thì đường nó cũng tan ra nè. Mình thấy nhân nó cũng hơi khô khô hơn rồi đó. Phần dừa nó cũng trong trong hơn chút rồi. Rồi cái lấy đậu phộng nãy á, mình cho hết vô luôn. Rồi vani nè, mình cũng cho hết vô luôn. Có vani thì nó thơm. Còn không thích thì các bạn bỏ qua cũng không sao nha. Nhưng mà phải có đậu phộng hoặc là mè rang thì nhân dừa nó mới ngon. Còn không có là dừa ăn nó béo không mà nó có thơm. Mình đảo thêm chút xíu nữa là được rồi. Dừa nó cũng chín rồi đó, mình tắt bếp luôn. Mình có cái chảo nhôm, các bạn sẽ dùng cái rây á, mình rây bột vô xung quanh cái chảo như nè. Cái bánh nhỏ nhỏ ở bên dưới đáy chảo thôi. Chảo nhôm hay là chảo chống dính gì cũng được hết nha. Rây xong một lớp mỏng rồi đậy lại, mình chờ 1 đến 2 phút là được. Đến khi mình thấy cái hơi nước á, nó có nhiều trên cái nắp là được à. Rồi bây giờ sẽ cho phần nhân vô. Nhân nó chín sẵn đó, nên là bánh chín các bạn hãy cho nhân nha. Rồi mình gập bột lại nè. Bột này là nó dẻo mềm chứ nó không có bị giòn đâu. Rồi bây giờ mình sẽ làm tiếp. Nhớ là quét cái phần bột vụn ra, bỏ hết. Các bạn hãy làm cái bánh tiếp theo nha. Rồi mình rây tiếp vô nè. Rây một lớp thật là mỏng thôi, đừng có dày quá ăn cũng không ngon nữa. Cho nó tròn á. Đậy nắp lại, chờ khoảng 1 đến 2 phút. Các bạn nhớ mình lưu ý nha, mình không có để lâu ha. Nếu mà để lâu là cái bánh nó sẽ giòn á. Bởi vì nó chín nhiều quá giống như là mình chiên luôn á. Nó sẽ bị giòn. Có nhiều bạn làm không thành công chính là mình để cái bánh nó chín lâu quá. Bánh nó giòn. Khi mình lấy ra là nó giòn, nó bể luôn. Nó không có cái độ dẻo mềm. Từ 1 cho đến 2 phút với mức lửa thấp. Rồi, lấy bánh ra. Mình được 2 cái rồi, các bạn làm tiếp luôn. Làm xong hết một lần rồi cái mình sắp nó ra dĩa. Bánh dứa, bánh rây nhân dừa. Cầm lên cái bánh nó mềm dẻo, nó không có bị cứng và nó cũng không bị giòn nha. Nếu các bạn mà để lâu quá nó sẽ giòn. Còn mình làm vậy là khoảng 2 phút thôi, một cái bánh. Không có lâu là bánh nó sẽ ngon. Một cái món bánh đặc sản ở Trà Vinh mà cũng có thể có nhiều người đã biết và đã từng ăn, cũng có nhiều bạn là chưa từng được ăn, nên là hôm nay mình chia sẻ nè. Nếu mà thích thì các bạn cứ vào bếp để áp dụng thử ha, làm ăn rất là ngon. Nếu mà không tìm mua được thì các bạn có thể làm tại nhà, vừa ngon vừa dễ, không có tốn nhiều thời gian nữa. Chỉ cần mình trộn bột cho kỹ rồi cái mình rây bánh là đã có bánh ngon rồi. Bánh dẻo mềm, thơm mùi lá dứa, bên trong thì có dừa béo béo nè, giòn giòn thơm thơm, ăn lạ miệng lắm các bạn. Nếu mà chưa thử thì các bạn cứ làm thử nha, bảo đảm ăn xong là bị ghiền luôn á. Nó không có thua bánh ống lá dứa đâu.
Và bây giờ thì mình cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video của mình nha. Nếu chưa đăng ký thì bấm đăng ký ủng hộ Alo Trà Vinh và Alo Trà Vinh 2. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.